Chào mừng các bạn đến với kênh Học Tiếng Việt cùng Tiểu Mai nhé. Mỗi tập chúng ta sẽ cùng nhau học những điều nhỏ nhưng hữu ích, giúp bạn tiến bộ từng ngày với tiếng Việt. Nhiều người khi mới bắt đầu học tiếng Việt thường nói rằng tiếng Việt khó quá. Vậy tiếng Việt có thật sự khó không? Câu trả lời là còn tùy vào cách bạn học. Đúng là tiếng Việt có 6 thanh điệu. Và chỉ cần sai thanh, ý nghĩa của câu có thể thay đổi hoàn toàn. Ví dụ, từ ma, má, mà, mã, mạ, chỉ khác nhau về thanh điệu, nhưng nghĩa lại hoàn toàn khác. Nghe có vẻ đáng sợ phải không? Nhưng đừng lo. Người Việt cũng phải mất nhiều năm mới quen được hệ thống này. Vì vậy, bạn cũng có thể làm được. Chỉ cần thời gian và luyện tập đều đặn. Cái khó nhất của tiếng Việt không phải là ngữ pháp, vì ngữ pháp tiếng Việt thật ra khá đơn giản. Không có chia động từ theo thì như tiếng Anh, cũng không có giống đực, giống cái như tiếng Pháp. Thay vào đó, người học cần chú ý đến ngữ cảnh và cách dùng từ phù hợp. Ví dụ, cùng một câu bạn ăn cơm chưa? Nếu nói với bạn bè thì rất tự nhiên. Nhưng nếu nói với người lớn tuổi hơn, thì cần đổi cách xưng hô cho lịch sự hơn. Như anh ăn cơm chưa ạ hoặc cô ăn cơm chưa ạ. Vì vậy, học tiếng Việt cũng là học cách ứng xử trong văn hóa Việt. Để vượt qua cảm giác khó, bạn nên tập trung vào điều nhỏ và cụ thể. Ví dụ, hôm nay chỉ học 3 từ vựng và cố gắng dùng chúng để đặt một câu. Ngày mai học thêm 3 từ nữa và nhắc lại những từ hôm qua. Cách học này giúp não ghi nhớ tự nhiên hơn, vì bạn đang dùng ngôn ngữ chứ không chỉ học ngôn ngữ. Một bí quyết nữa là hãy nghe nhiều. Bạn có thể nghe nhạc, xem video hoặc nghe podcast tiếng Việt mỗi ngày. Khi tai bạn quen với âm điệu, bạn sẽ phát âm tốt hơn mà không cần quá cố gắng. Quan trọng hơn hết, đừng so sánh tiếng Việt với tiếng mẹ đẻ của bạn. Mỗi ngôn ngữ là một thế giới riêng, và điều khiến nó khó chính là điều khiến nó đẹp. Nếu bạn học với tâm thế khám phá và tò mò, bạn sẽ thấy tiếng Việt không còn đáng sợ như lúc đầu nữa. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu bạn thấy tiếng Việt khó, hãy nhớ rằng mỗi người học đều từng bắt đầu từ con số 0. Quan trọng là bạn vẫn đang đi từng bước nhỏ, và mỗi bước đều đáng quý. Hẹn gặp lại trong tập tiếp theo nhé!